Xin chào các bạn, lại là Hà thôi. Một bộ phim 3 cốt truyện. Bộ phim Chờ Yêu sản xuất năm 2009 của chúng ta nói về chuyện tình yêu, tình báo, cáo trồn của 3 cô gái. Xem phim biết nhiều gì, bạn cũng sẽ bắt gặp bóng dáng chuyện tình của mình bên trong câu chuyện của 3 cô gái kia. Nhìn vào thân thể cuốn hút chết người của cô nàng này, khiến anh chàng nào mà chẳng mê mệt cơ chứ. Nhưng cô nàng lại chấp nhận làm tiểu tam để qua lại với một người đàn ông đã có gia đình. Chuyện tình vụng trộm này rồi sẽ lạc trôi về đâu? Chúng ta hãy cùng theo dõi nhé. Anna và Ben trong một lần vô tình gặp gỡ tại siêu thị. Khi trò chuyện cùng nhau, chàng vô tình phát hiện nàng có ước mơ to đùng là được trở thành ca sĩ. Tình cờ là Ben có quen người có thể giúp cô, tưởng chừng hai người có thể trở thành một cặp đẹp đôi. Nhưng rồi Ben lại kiềm chế bảo rằng mình đã có vợ. Thế nhưng, Anna vẫn xin danh thiếp của anh, biết đâu đấy sẽ có ích cho công việc của nàng. Ngày hôm sau, khi Anna đang trò chuyện với bạn thân của mình, cô bạn khuyên rằng dù đã kết hôn nhưng có thể anh chàng mà cô mới gặp cũng không được hạnh phúc. Quyết cho mình một cơ hội, Anna chủ động gọi điện hẹn gặp Ben tại một quán cà phê. Thật không may, người đàn ông đã có gia đình kia lại ngập ngừng từ chối lời đề nghị của cô. Mỡ che miệng mèo, chờ hoài không thấy sơi. Cô gái của chúng ta không cam tâm để cho bản thân cảm thấy bị coi thường như vậy. Anna sau đó đã tìm đến anh trai 10 chút bầu tâm sự. Anh này có vẻ thích Anna nhưng bắn tín hiệu hoài mà cô không đáp lại. Mặc cho anh chàng cố gắng mời chào cô ở lại đốt lò nướng khoai miễn phí cùng mình, Anna vẫn kiên quyết chối từ. Nàng không muốn qua đêm cùng anh ấy. Đúng là theo tình thì tình chạy, mà đuổi tình thì tình nó cứ theo mà. Từ sau khi gặp cô gái xinh đẹp mà lại còn dễ dãi, Ben có chút nhớ nhung nàng. Cô vợ đánh hơi được sự thay đổi khác thường từ chồng mình, nhưng anh chàng lại bảo rằng mình đang lo nghĩ về cái lò của chúng ta mà thôi. Ngày hôm sau, không nhịn được nữa, Ben chủ động gọi điện cho Anna. Cô nàng lập tức phi đến văn phòng làm việc của anh. Cô hỏi lý do anh kết hôn. Lúc này Ben mới kể chuyện của mình rằng anh và vợ đã hẹn hò trong thời gian dài, nên sau đó đã đi đến hôn nhân mặc dù bản thân chưa sẵn sàng. Tiếp đến Ben cũng thực sự nói ra lòng mình rằng Anna vô cùng quyến rũ, và anh đã bị cô thu hút mất rồi. Thời gian sau đó Ben lại tìm đến trung tâm tập yoga nơi Anna đang dạy thêm. Anh nói rằng đây chỉ là sự tình cờ. Anna thì đoán được anh chàng đã chủ động đến tìm mình. Sau đó hai người đến hồ bơi. Lúc này Ben cho rằng chẳng lẽ kết hôn rồi thì anh chàng không được quyền làm bạn với những cô nàng quyến rũ hay sao? Anna cũng nói, chẳng lẽ cô không được làm bạn với người đã kết hôn sao? Nói rồi cô nàng bắt đầu cởi đồ của mình, nhảy xuống hồ bơi, dù Ben xuống tắm cùng với cô. Cặp đôi nói là làm bạn nhưng là bạn cùng giường các bạn ạ. Và hiển nhiên rằng sau đó hai người đã lên giường với nhau. Ben mê mệt nàng rồi. Anna nhẹ nhàng vuốt ve anh bạn sau trò chơi cưỡi ngựa. Ben cho rằng mình đang làm việc sai trái, đáng bị lên án, nhưng dưới sự chủ động ve vuốt của cô gái, anh mụ mị dỡ bỏ phòng bị và dần bị cuốn vào chuyện tình đam mê tội lỗi cùng cô nàng tiểu tam chất còn hơn nước cất. Một ngày nọ khi hai vợ chồng Ben đang đi mua sắm trong siêu thị, anh đưa cho vợ hai màu gỗ để lựa chọn. Vợ anh không nhận ra sự khác biệt giữa hai loại này. Ben mới nói rằng loại bên này vừa rẻ vừa giống màu gỗ. Vợ anh nói rằng mình rất ghét sự giả dối. Nhận ra ẩn ý trong lời nói của vợ lúc này, Ben đã thú nhận mình đã ngủ với cô gái khác. Mặc dù anh đã nghĩ rằng mình sẽ bị đuổi ra ngoài, nhưng thực ra vợ anh lại bình tĩnh muốn cùng chồng giải quyết chuyện này. Ben vô cùng ngạc nhiên khi thấy thái độ này của vợ. Thế là phi vụ đi hoang của anh cuối cùng cũng được vợ tha thứ. Thế nhưng ăn quen bén mùi, có lần một sẽ có lần hai. Ben đã nghiện kiếp ngủ lang. Anh chàng vẫn lén lút qua lại cùng Anna. Anh còn tự nguyện dẫn cô ấy vào phòng làm việc. Sau đó hai người bắt đầu mần việc. Đang chuẩn bị lao vào tàu nhanh một phát thì có tiếng gõ cửa bên ngoài. Ben liền bảo Anna trốn tạm vào tủ thay đồ. Đen rồi, đang chơi trò mèo thì sư tử Hà Đông lại đến. Muốn hâm nóng tình cảm vợ chồng đã nguội ngắt từ lâu, cô vợ quyết tâm muốn cùng chồng mây mưa ngay tại phòng làm việc. Ben không còn cách nào khác đành chiều theo ý vợ. Lúc sau khi vợ đã ra về, cô tình nhân bé bỏng cảm thấy vô cùng tức giận đùng đùng bỏ đi. Cô nàng không chấp nhận mình bị đối xử như vậy. Để tự an ủi bản thân, Anna đã lên giường cùng với anh trai mưa của mình. Từ sau hôm đó, anh bạn của Anna dẫn cô đi xem nhà, sau đó anh còn ngỏ lời muốn cùng cô chung sống. Nhưng Anna không thể chấp nhận lời đề nghị ấy, vì tình cảm của cô dành cho anh không lớn đến mức để có thể kết hôn. Và đến cuối, cô nàng vẫn phải cô đơn một mình, sống với ước mơ cháy bỏng được làm ca sĩ. Tưởng rằng Ben sẽ dễ dàng thoát khỏi mọi rắc rối do mình gây ra, thế nhưng kết cục của anh chàng đắng còn hơn cả ly cà phê ban mê. Anh ta bị vợ bỏ. Chuyện thứ hai là của Di. Từ bé Di đã bị mẹ của mình dạy rằng nếu một chàng trai cố tình gây chuyện và trêu chọc cô, thì có nghĩa là anh ta đang để ý và thích mình đó. Khi lớn lên, cô vẫn luôn hiểu nhầm về những tín hiệu mà cánh đàn ông gửi gắm cho mình. Sau khi buổi hẹn đầu tiên của Di kết thúc, cô nàng thì cho rằng anh chàng của mình đã say đắm cô lắm rồi. Nhưng thực tế anh ta đang phải lòng và gọi điện cho cô gái khác. Di vẫn thường xuyên nhờ những người bạn đồng nghiệp của mình tư vấn, và họ cũng khuyên rằng cô nàng nên chờ đợi anh chàng liên lạc lại. Nhưng chờ hoài, chờ mãi chẳng thấy anh ta hồi âm, hồi báo gì. Cô nàng mê trai quyết định tới câu lạc bộ yêu thích của anh chàng, nhưng xui cho cô lần này lại không gặp được anh ta ở đó. Thay vào đó Di lại gặp được anh chàng Alex. Hóa ra anh này lại là bạn thân của anh kia. Sau khi nghe Di kể toàn bộ câu chuyện giữa hai người, Alex biết rằng Candor không hề có tình cảm gì với cô cả. Mặc cho Di nghĩ ra những lý do để giải thích việc anh ta không liên lạc lại, Alex vẫn chỉ ra rằng cô nàng hiểu nhầm tín hiệu của đàn ông rồi. Thời gian sau đó Di vẫn tiếp tục hẹn hò với những chàng trai khác. Hai người họ lại trao nhau tấm danh thiếp.
Sau khi anh ta bỏ đi được một lúc, Di liền thẳng tay xé luôn tấm thiệp ấy. Cô bảo rằng anh ta sẽ chẳng bao giờ gọi lại cho mình. Nhưng khi về đến nhà, Di lại dán lại tấm danh thiếp ấy và gọi cho Alex nhờ tư vấn. Thật không ngờ, dù đang lâm trận nhưng Alex vẫn dành thời gian của mình tiếp chuyện với cô. Sau khi nghe chuyện của Di và biết rằng anh ta không gọi lại, thì Alex hiểu rằng chuyện vẫn giống lần trước. Anh cố gắng khuyên nhủ cô một cách thật lòng rằng nếu gã đàn ông ấy muốn thì hắn sẽ tìm cách hẹn hò với cô. Rồi sau khi cúp máy, Di lại có quyết tâm xé tấm danh thiếp kia đi. Sau lần đó, Alex định giới thiệu cô với một người anh của mình. Nhưng khi Di đến quán thì Alex lại bảo là nhầm lịch. Rồi anh bảo sẽ đền bù cho cô bằng cách mời cô đến bữa tiệc của mình. Ngày hôm sau khi đến công ty buôn chuyện cùng đồng nghiệp, Di đưa ra những lý luận rằng Alex thật sự đã phải lòng mình rồi. Mấy cô bạn cũng hùa theo và cổ vũ cho cô. Cuối tuần Di đến bữa tiệc của Alex. Anh chàng ấy đang bận rộn đón tiếp những vị khách của mình. Cô nàng chỉ đành đứng một góc, chẳng biết làm gì. Lúc sau khi Alex đến nói chuyện với cô, chỉ nhờ và rằng cô hãy lấy đồ ăn vặt trên tủ xuống giúp mình, Di lại hiểu nhầm rằng cô cùng anh tổ chức bữa tiệc. Sau đó cô nàng chăm chỉ phục vụ các vị khách mời ở đây. Đến cuối bữa tiệc còn dọn dẹp cả căn hộ thật gọn gàng. Trong khi đó Alex lại đang mải mê chơi điện tử với một cô nàng khác. Di tìm cách để đuổi khéo cô nàng kia về. Sau khi chỉ còn hai người, cô nàng định mây mưa một trận với Alex, nhưng anh liền đẩy ra và bảo rằng cô đã hiểu nhầm. Alex biết cô lại một lần nữa tưởng tượng ra mọi chuyện. Lúc này Di cảm thấy vô cùng đau khổ liền bỏ đi khỏi đó. Cuối cùng, sau ngày phũ phàng với Di, anh chàng lúc nào cũng chờ đợi cuộc gọi của cô nàng. Sau đó thì không thể tập trung vào công việc. Và cuối cùng anh chạy đến trước cửa nhà Di, nói với cô rằng anh đã thực sự thích cô mất rồi. Thế là hai anh chị này quyết định dọn nhà thổi cơm chung cùng nhau, chuyển đến cô nàng thứ ba, Berg. Mặc dù hai người đã yêu nhau được 7 năm trời, nhưng bạn trai cô, Neil, vẫn chưa muốn kết hôn. Neil cho rằng cả hai đang hạnh phúc, anh thực sự thuộc về cô, thế nên cái tờ giấy hôn thú kia chẳng có ý nghĩa gì cả. Em gái của Berg sắp kết hôn, vậy mà cô kỳ ra chưa chịu lên xe bông làm cả nhà, cả họ lại lời ra tiếng vào. Khi về đến phòng của mình, cô quyết định phải làm rõ chuyện này với Neil. Hoặc là hai người sẽ cùng nhau kết hôn, hoặc là chia tay nhau đi. Neil cảm thấy vẫn chưa sẵn sàng nên đã chiều theo ý người yêu. Ngày tổ chức hôn lễ em gái của Berg cũng đã diễn ra. Trong khi các chị em đều dẫn theo người yêu và chồng của mình, thì Berg lại dẫn theo một chú chó vào lễ đường. Trong bữa tiệc mọi người đang khiêu vũ rất vui vẻ. Đột nhiên cha của Berg lên cơn đau tim. Cả đám người xúm vào lo lắng cho cha già dấu yêu. Thời gian sau đó, một mình cô nàng phải cáng đáng mọi việc bếp núc nhà cửa. Mấy cô em cũng vô cùng suy sụp vì lo cho cha. Trong khi đó đám con rể chỉ biết chơi điện tử, chẳng suy nghĩ gì. Rồi thật bất ngờ, Neil lại xuất hiện trong phòng bếp của nhà cô. Anh chăm chỉ lau dọn bát đĩa. Berg lại gần tựa vào bờ vai của anh. Lúc này cô mới có thể cho phép bản thân được yếu lòng. Ngày hôm sau, Berg tìm đến du thuyền của Neil. Cô nói rằng cảm ơn anh đã giúp đỡ mình hôm trước. Lúc này, cô cũng thổ lộ rằng nhìn thấy đám em rể kia cô cảm thấy anh còn tốt hơn cả một người chồng thực sự. Và Berg không ép anh phải lấy cô nữa, không cầu, không ép gì thì hóa ra lại được. Một ngày đẹp trời, Neil tự nguyện mang nhẫn đến cầu hôn cô nàng. Cuối cùng anh cũng nhận ra mình không thể sống thiếu cô. Mỗi cây mỗi hoa, mỗi nhà mỗi cảnh, mỗi người một số phận khác nhau. Chúc cả nhà mình luôn vui vẻ, hạnh phúc. Mong cả nhà sẽ thích bộ phim này. Nếu thấy hay, các bạn hãy like và đăng ký để ủng hộ cho kênh của Hà nhé. Hà cảm ơn và mến chào tạm biệt.